cao tổ có chiêu, Lưu Hắc Thác tiến công ào ạt, đã chiếm được ải Ngư Lân. Nay hắn đem quân đánh vào ải Tử Kim, lệnh ta truyền La Thành lập tức mang quân cứu ải. Khâm mệnh. Xin tuân lệnh. Phu quân, vì chuyện của Tần Dương, Cao tổ đã đuổi tất cả thuộc hạ của người về quê. Tại sao hôm nay lại ban lệnh bảo phu quân ra chiến trận? Phu nhân, vì do ngôi bao âm mưu giết đi thăm tinh lìa cầu thu tốt. Tờ Dương chiều hàm quan, nơi chốn Nam Lao giam cầm, sầu chữa chan thê thiết. Bao người lìa xa chốn xưa thôn trang quay về, ngờ động quân ác không tha, còn mong ai người tuyệt đường Tần Dương đổi thay thời cơ. Bởi Thánh Chúa nghe theo lời nói, thái tử gây ra nghiệp cái, quan khiến đến Chúa người ngài. Sao giờ đây ban ra lệnh cho phu tướng thống soái bờ quân kiêu hùng, ngoài Trường Sa dung dãy ra quân. Dù âm mưu làm sao phân, lên vua ban chí cúi đầu chờ nghe mến số. Giữa an sang hà triếu vai anh hùng, dành đời cho non sông. Dẫu biết đời chính nhân dăm đường dài chung rồi, gói tuyết nằm sương vì đại cuộc, vì muôn dân. Tuôn giọt máu hồng không nửa lời than quán, lửa loạn rừng cương lặng tên mũi dấu. Một kẻ đắng tình, còn một người dò dò nhớ thương. Phu nhân ơi, dằn lìa đau thương khi cách biệt đôi đà, để kẻ lên yên không bồi hồi sao xuyên. Để bước đường dài không mang nặng nỗi tư lương, chớ phu thê xin hãy thay ta, mà phụng dưỡng mẹ già. Còn có hai con thơ trẻ dại khờ, xuân đến hè sang lìa xa thân phụ, chỉ báo tận tình cho con khôn lớn thành nhân.
cao, gia đình vui tươi ngon. Thiếp sẽ đảm đang sao trước vuông tròn, đem ánh sao rơi, mong đời ai quy hồi. Phu nhân, nếu lần này ta lập được đại công, đánh tan Lưu Hắc Thác, thì biết đâu lại có thể cầu tình giúp Tần Dương thoát khỏi ngục tù. Dạ, thiếp cũng biết lệnh của vua khó trái, mong cho chàng kỳ khai đắc thắng, cứu được chúa công khỏi án hàm quan. Đây, Trung Tụ Bôi, thiếp kính mời chàng trước lúc lên đường. Đa tạ phu nhân. Xin chớ lo lường hai kinh, chẳng qua một phút sai lầm. Nàng bình tâm, lời chàng em hiếu thương, nhưng tâm tư khó an, ly bôi chia lòng hơi, như duyên tơ phân kỳ. Đừng nên u sầu, đôi ta không cách xa, khi cán qua dẹp xong sẽ vui câu tương phùng. Tiếng đưa chàng sông lướt lê nhựa trầu tuôn, xóa dốt sầu bi thiết khai hoàng ca. Ta sẽ quay về. nhìn màn trời mùa sương lạnh giá.
dù rằng cuồng phong trời giông mưa tuyết. Như có em ấm lòng trong đêm đen, nếu chí trai kiêu hùng vô đường bao đắng cay, anh dương quang soi hồng trần người rèn vòng quê em mong sẽ tương giao, nắm tay nhau nói trọn lời thề. Xin kêu phu nhân, thiếp chúc chàng mã đáo thành công. Quân! Dạ! Giải La Thành đến đây! La Thành! To gan người dám kinh lờn, trên thanh chúa truyền bàn phan xài. Tôi đây chẳng thông điều gì khiến phai mang xích xiềng gông cùm. Trường Sa hèn yêu nhung nhường lui binh, bởi tôi trúng tên làm sao truy đuổi, chữ hồng mua mồi. Quân hả? Kéo ra pháp trường trăm chi. Lý Kiến Thành. Quân Giang Á Tâm bài kế mưu hại người, ơn quân quốc nặng mang mà người vì vinh qua gấm dung, chỉ khai trung hiền Kiến Thành. Thôi đừng khó than lối mi ngu khờ, không biết ai là dương là thương, phải chôn thầy trách hờn ai đây. Ngày nay nếu ta rơi đầu,
Quán hồn không tan. Oan hồn không tan. Ngươi nghĩ ta sẽ sợ sao? Lá Thành, ta là thái tử, có thần long hộ thể, có lý nào lại sợ một tên tướng quèn nhà ngươi? Ngươi không xứng đáng làm thái tử. So tài đức, ngươi làm sao sánh với Tần Vương? Ngươi chỉ biết dùng quỷ kế đa đoan để hại ngươi. Vậy thì đã sao? Kế chỉ cần dùng được là kế tốt. Nhưng ngày hôm nay ta bắt tội ngươi đều là dùng lời lẽ chính đáng. La Thành, thân là tiên phương, lệnh trên đã ban ra phải bắt cho được Lưu Hắc Thác và Tô Định Phương. Bây giờ một người cũng không thấy bóng dáng. Ngươi nói xem, ta có thể xử tội hay chưa? Trên chiến trường, thắng bại là lẽ thường tình. Nhưng ngươi đã muốn khép ta vào chỗ chết thì cần gì lý lẽ? Quân! Dạ! Truyền đem La Thành ra pháp trường. Tuân lệnh. Dạ quân. Xin mở lòng lượng trời bao dung, tha thứ người một lần không tuân. Nước non đang lúc lầm than, cần trang hùng anh quy vũ, đứng lên vì dân cứu nạn, cho người ra chốn Trường Sa. Công lấy về đền tôi đã gây, Minh quân pháp ban ra, đừng cầu xin chi tham sanh xa trường, lùi bước thành danh lu mờ. Ngày hôm nay quyết rằng tôi tình làm gương nơi trương doanh cho ngàn binh sĩ, chớ đừng học theo. xin nghĩ tường quân địch còn phủ vây, giết La Gia ai chống ngăn biên thùy. Đừng quên Ngư Thành đã xa vào tay Thành, chẳng kẻ kiên gan cùng hắn ta chống lại. Nếu không còn La Gia có bảo toàn, Tử Kim. Mã Bá Lương, Thái tử, tôi biết ngài muốn diệt dày cánh của Lý Thế Dân, nhưng chúng ta nay đang trong thế kẹt. Ngoài La Thành có thể đấu với hai tướng, ta có lòng có thể tìm kẻ khác thế thay. Tần Thúc Bảo đang mang bệnh, Quốc Trì Cung thì giải giáp quy điền. Chi bằng đánh hắn 20 rồi cho hắn lên chiến trường giết giặc. thôi được, nể lời Mã Bá Lương và đo lường tình hình chiến cuộc, ta tha chết cho La Thành. Quân đánh hắn 20 rồi vì không bắt được Lưu Hắc Thác. Đồn rồi hằng lên thân xác tan
thương, nhối lòng nhục hình, cầm tay bặm môi không thốt ra câu đơn đau nghẹn ngào. Thì ghi hân hoan hận này ta nguyện không quên, chờ ngày sau quyết trả mới yên lòng này. Quân đánh tiếp 20 đôi vì không bắt được Tô Định Vương. Trời giăng mây đen thắm sâu, qua đâu gieo xuống đâu. Hôn anh đều mang quán tình, gạo vàng có thấu thiên công. Bao nhiêu công tiêu tư vì hoàng gia, vì non sông mà giờ đây quan di tà gia. Quân đem La Thành ra ngoài thành môn, giết được Lưu Hắc Thác và Tô Định Vương mới cho hắn nhập thành. Đi lên quân lên. Nhìn anh hùng kiêu dũng giữa trời ngập đầy lửa bình, mong ước sao chiều hàng là gia phá tan đường trào. Đừng mong gì ra sức khuyên dù nhiều lời mất công, tâm quyết chi một lòng trung quân báo an Hoàng Dương. Người râu mày nên hiếu thế, thời cần nhắc đúng sai. Vua bất minh khuôn phò chỉ thêm uống công mà thôi. Dù thân tàn chôn xác vẫn không một lời oán than, trung nghĩa ghi son vàng đời sau tiếng thơm ngàn năm. Vì sao không nghĩ suy công danh bạc vàng vinh sang, vui thân có ích chi đời dương bi than, nghe lời phân qua kia đường tương lai sẽ thơm tha. Thôi đừng lắm lời, mau đấu tranh từ hùng vào long quyết không nhường thua. Khuyên ngài chớ nên nông vội trả lời, hãy nghĩ tường trước sau, đừng giữ chữ trung thần rồi đắng cay. Khi giọt máu hồng rơi thì đất thảm trời sầu, vợ sẽ cách xa chồng, con nhỏ đành mất cha.
thân người chinh nhân, sông Ma Thác tựa lông hồng, gió ngựa lấp chôn đời vẫn không hề quán thang. Những bạc vàng vinh sang chỉ là hư ảo xa vời, chỉ cả của anh hào là cứu nàng non sông. Uổng phí đi một đời trai, Đường Dương nào cảm mến anh tài, sông pha giữa sương gió dang dài, mà đành tâm khảo hình tàn nhẫn. Đây người vào rừng đao biển lửa, sau khi quằn mình dưới những đòn roi, không cùng chí hướng hôm nay, một mất một còn đấu tranh. Đã hết lời khuyên dụ mà mi vẫn ngu trung, không gạn tỏ đục trong, thì đừng trách sao mình mạn bạc tấn công. Xin hãy khai mở thành môn cho tôi vào nghỉ mệt. Thái tử có lệnh, chừng nào La tướng quân giết được Lưu Hắc Thác và Tô Định Phương thì mới có thể cho ngài vào thành. Lý Kiến Thành, người mượn tay giết người mà. Đầm máu hồng chinh y, sức cùng đành ai bi, thôi hết mong đời chúng tung hoành, mạng sống như chỉ mình. Kiến Thành và mi nhân tâm, không để ta tru chân thành ba. Hết lương rồi làm sao phá quân, trong thể cô biết phải làm sao. Cao xanh ơi, ông bài chi cảnh trái ngang đoạn trường bí thiết. Gió ngựa cuồng chánh cùng khỏi lửa, đao binh che phủ mà anh hố nhập bệnh điền, khó thể giấy dùng.
vết đòn rồi tan xương nát thịt, máu đào tương chảy theo từng bước ta đi. Thế giặc thù không giết được thân ta, mà ta nay nát đời vì tranh quyền đoạt gì. Chúa công hời còn đâu lời ước nguyện, lập chiên tức quay danh cứu mạng cho người. Còn một chút hơi ta đành liều mình hy sinh, nước non báo ơn vuông bồi. Nếu chỉ cao hùng anh La Thành. Nhất mật trung thành bảo vệ đường ban, thế mà không có được bữa con no già. Sinh mạng mất đi không người thương tiếc, một đấng anh hùng cam chôn xác nơi đây. Tô Định Phương, nếu hôm nay ta không giết được ngươi thì La Thành ta không sống còn trên dương thế. Được, để ta thử xem tài sức anh hùng. Đến! hận đầy tràn đắng cay nào chơi. Phu nhân ở nơi quê nhà có biết rằng trái ngang tình ta. Phu quân, sao lòng kính hoàng như cào như xe, tiếng quyến nao nùng sầu thương như muốn nhắc đôi câu. Chốn xa núi non dặm trường cầu cho chàng ước mai bình an. Quá công chớ gieo thương sầu con nghẹn lời khẩn xin bề trên. Phu quân, đêm xưa ngày ta đưa tiếng bước chân nhau, xót xa quá thành niềm đau. Phu thê đôi đàn chia phôi kiếp sau, mới tròn
Tư Loan. Nhìn ra vườn xuân tâm thần than thố, sáng thắm ngàn qua mà sao thê lương tan tóc buồn. Duyên tình nay nhìn kết, trời đành chia đôi chúng mình, ngàn đời phân ly bốn kình. Phu nhân ơi đổi lời thề nguyện kim cái, tâm ghi mãi trong lòng thương cho nàng đời qua bể dâu. Phu quân nhớ nhau ôi quần thân, trong nơi phòng khuê gió lạnh lùng, gọi chân ôm bóng hình như thấy chàng ghé bên em. Ấm yêu không một phút muốn xa lìa, trông chờ bao ngày tháng đời bảy ô thước nói cầu, trùng phung phú thế dứt sầu. Xem qua lang phải nhạc màu gì giông gió, phải chăng sẽ chia lìa vậy tờ hồng từ nay ra ta. Ngày qua lá điêu tàn rồi trong đống giá, chức ngưu sẽ phân lìa vậy tơ hồng từ nay nát tan. Trời cao cũng xót thương nên trời nay nhỏ lệ tiếng bước chân nhân đi vào trong sương khói bụi mờ. Núi non lạnh ngắt như tờ, đường thân đối mặt đến giờ từ sanh. Xa cơ số phận đã đành, giữ tròn khi tiếc dẫu tan đời không tha. Lạ Thành người đã rơi vào tử ngục. Một lần cuối, người có chịu quy hàng không? La Thành ta dù da ngựa bọc thây, cũng không manh tâm phản chúa. Khen cho Đường bạn của Trang Anh tướng, cũng tiếc cho Đường bạn không biết giữ người tài. Quân